Vậy là coi như là buổi sáng là chị bán mấy giờ chị Hảo? Sáng bán từ 7 giờ đến 11 giờ. Đó, xong rồi nghỉ trưa. Đúng rồi. Rồi tới chiều là mấy giờ? Là... Rồi, cho qua nước đá ha. Này, cho ngâm thêm nước đá một lượt nữa. Đó, wow, cái miếng cá dài quá. Filet cá đây. Chị lấy được 2 cái má của cá lóc thôi. Dạ. Lọc hết xương luôn. Cái dày cua vậy. Đó. Này. Con cá này dài á. Cá này nó khoảng 3 kg mấy á. Dạ. 3 kg mấy 4 kg. Chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay trời rất là đẹp. Hiện tại thì Phú đang ở bên bờ kè Hoàng Sa trước. Hoàng Sa đúng rồi. Giờ chúng ta sẽ đi ra quận 3. Giờ chúng ta sẽ lên cầu về Lê Văn Sĩ để chuyển đổi qua đường qua bờ kè Trường Sa. Hẻm 1046 Trường Sa, phường 12 quận 3. Ok. Thẳng vô. Sáng sớm thức giấc bỗng thấy đói bụng thiệt nha. Mời cả nhà theo Mính đi ăn mì. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Kim Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang đứng ở địa chỉ là hẻm 1046 đường Trường Sa, quận 3. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn hủ tiếu mì Cật ở quận 3, một cái món mà ở khu vực quận này khá là hiếm. Thì địa điểm này là mình đã từng quay rồi. Đây cái bảng, mình tới đây mình có cái bảng nha. Thì Phú đã quay ở lần trước là buổi chiều. Ở đó thì họ bán hủ tiếu bò viên. Nhưng mới dạo thời gian đây mình quay lại mình ăn hủ tiếu bò viên thì biết được buổi sáng là quán có bán thêm món hủ tiếu mì Cật. Chúng ta đi thẳng vào. Bản cũ quán 122 hủ tiếu bò viên. 122 là ở trong địa chỉ nha mọi người. Quẹo một cái là tới. Ok, cả nhà nhớ like, share cũng như là ấn vào nút subscribe nha. Mời cả nhà chúng ta cùng xem tiếp. Rồi, đây chị Hảo đang làm gì nè mọi người ơi. Thì giới thiệu lại với mọi người, đây là chị Hảo nha. Vớt xương. Chị đang vớt xương hả chị? Dạ, rồi chị vớt tiếp đi. Nay mình đến sớm. Vậy là coi như là buổi sáng là chị bán mấy giờ chị Hảo? Sáng bán từ 7 giờ đến 11 giờ. Đó, xong rồi nghỉ trưa. Đúng rồi. Rồi tới chiều là mấy giờ? Chị bán lại. Đến chiều chị bán một tí bò viên. Dạ, mấy giờ chị bán lại? 4 giờ, như 16 giờ đến 22 giờ. Dạ rồi. Đó. Sáng ai thích hủ tiếu mì Cật thì mình ghé đây, chiều ai thích hủ tiếu bò viên thì mình cũng ghé đây.
Là chị chỉ hầm xương này thôi đúng không chị? Đúng rồi, hầm xương ống thôi. Dạ. Chậm chậm ha, cho em quay luôn. Rồi. Trời, em thấy chị ở nhà đây mà chịu khó bán quá, bán sáng rồi bán chiều nữa. Đây là bán chủ yếu bán mì. Dạ. Chủ yếu bán mì nhiều. Cái xương này là chị bán lẻ hay là chị bán chung ở trong? Nhiều khi khách có yêu cầu thì mình cũng bán luôn. Khách có yêu cầu mình cũng bán luôn. Dạ. Rồi. Cá nè, bây giờ chị cá. Này cá phi lê cá thì mình cũng yêu cầu người ta là lọc hết xương. Dạ. Lấy 2 cái má thôi là nó sẽ ngon hơn. Dạ. Thì cái miếng cá dày đảo đó. Là cái này chị cắt xong là chị trụng sẵn luôn hả chị hay sao chị? Đúng rồi, trụng sẵn. Cá này mình mua về là mình phải sơ chế lại cho nó hết mùi tanh. Dạ. Rượu muối, rượu chanh nó mới hết tanh được. Cái cá nó dẻo nè. Phải ngâm rồi cái đúng rồi, mình ngâm mình rửa muối, rồi chanh nữa nó mới hết cái mùi tanh được. Đó, wow, cái miếng cá dài quá. Cái cá đây mình chỉ lấy được 2 cái má của cá lóc thôi. Dạ. Lọc hết xương luôn. Cái dày cui à. Đó. Này. Con cá này dài. Cá này nó khoảng 3 kg mấy á. Dạ. 3 kg mấy 4 kg. Cái mình nó dài như vậy. Dạ. Rồi giờ chị bán sáng chiều vậy rồi chị có nghỉ ngày nào không? Dạ không. Không ha. Khi nào nhà có việc á thì mới nghỉ thôi. Dạ. Mình bán suốt. Rồi, cật. Đây, cật. Rất là dày luôn. Dạ. Dày. Đó, chị cũng cứa nè. Hôm bữa có ai nói là cứa rồi luôn. Để làm cái gì nào quên rồi ta? Cứa thì cho nó không bị co lại. Nó không co, nó nhát với lại nó làm cho nó giòn hơn. Dạ. Là mình phải về mình cũng sơ chế luôn, là mình cũng ngâm muối, giấm để cho nó hết cái mùi hôi. Dạ. Ai cũng ngâm đá hết nè. Cầm thêm mấy cái cho mình coi. Cái này là nguyên trái này, ai ăn tới đâu thì mình sẽ cắt tới đó. Dạ. Đây. Nguyên cái còn nguyên. Đúng rồi. Lúc tích. Nào khách ăn thì mình sẽ xẻ ra. Dạ. Mình lọc cái gân cạch ra rồi mình. Cái này là mới xử lý bên ngoài, còn ở trong. Đúng rồi, cái trong. Dạ. Trụng nguyên miếng lớn luôn. Đó. Đó, để. Từ nha. Rồi. Từ chị cho nó cái nước sôi. Cái này phải nước nó thật sôi mới được á. Này chị trụng sơ luôn hay trụng kỹ luôn? Không, mình chỉ trụng cho nó tái thôi. Dạ. Lúc ăn á thì mình mới cắt rồi xong mình trụng lại. Trụng thêm lần nữa. Đúng rồi, mình trụng lại thêm một lần nữa rồi trụng qua nước lèo cái nữa. Dạ. Nó tái rồi đó. Gấp lên em coi lại. Đó, lật qua lật lại. Cái này trụng cũng phải 1 phút mấy á. Trụng sơ 1 phút mấy. Đúng rồi. Rồi, cho qua nước đá ha. Này, cho ngâm thêm nước đá một lượt nữa. Nó vẫn còn một tí hồng hồng đó mọi người. Đúng rồi. Nó còn hơi tái tái thôi. Dạ. Lát nữa mình ăn thì mình sẽ trụng lại, mình sẽ giòn hơn. Đây là các phụ liệu bỏ thêm vào tô hủ tiếu và mì. Nhưng mà sáng chị chỉ bán mì đúng không chị? Đúng rồi, sang có mì có hủ tiếu luôn, mà thường là mì người ta nhiều hơn. Dạ. Cái thảo. Thảo này á, là mình ăn hủ tiếu. Dạ. Còn cái tóp mỡ này á, là để mình trộn khô nè. Tóp mỡ có tỏi phi. Ngoài ra thì có cái gì khác biệt đúng không chị? Ở cái món sáng này nè. Sáng á, là mình bán hủ tiếu nước.
một tí nước khô luôn. Cái này là sốt này trộn khô. Dạ. Đó. Còn riêng cái tóc mỡ nước chấm á, thì nó có tiêu và tóc mỡ luôn. Ủa cái này là Chấm, cái này để ăn với mì cật hả chị? dạ đúng rồi, cái đó để chấm cá với lại cạch đó. Ồ. Đó cái này. Ủa em thấy nó lạ lạ vậy, nó nước mắm hay gì? Nước mắm nó có vị ngọt Dạ. chua chua. Nước mắm có tấp mỡ nữa nè mọi người. Đúng rồi. Oh. Thì Cái là nước mắm này nó cũng hơi khác biệt với quán dạ, khác. anh em mới thấy á. Em thấy là thường là chỉ bán hủ tiếu Mường Cần thì một là có một cái loại giống như là ăn nước tương với giấm thôi. Hôm nay chỉ có sủng dừa nước mắm nữa. Ủa cái tấp mỡ này em thấy hai cái khác nhau hả gì? Không khác, cũng giống nhau nhưng mà nó cái này là có tỏi, này không có tỏi. Dạ. Thế là không có tỏi để mình ăn nước mắm để chấm với cạch với cá. Dạ. Còn cái này để trộn khô. Mì. Này. Mì là chỉ sợi nhỏ thôi hả chị? Mì có sợi nhỏ, sợi lớn luôn. Mà lớn trong đó kìa. Đúng là lấy của người Hoa. Sợi mì nó thơm mà rất là dai. Dạ. Từ quận 5 họ giao xuống cho chị á hả? Đúng rồi. Ủa cái bột là người ta rắc sẵn luôn hay là mình Cái này mì nó có bột luôn. Dạ. Cái loại mì này để mình ăn đúng mì cá luôn đó. Dạ. Đây. Đó cái đũa. Cái đũa này mới đúng nè. Đũa dài, đũa siêu dài. Cái này nó trụng nó hơi lâu một chút á là Dạ. mì nó dai. Nước phải thật sôi. Cái này chị. Ủa em không thấy cái thau nước lạnh. Cái này chị có trụng nước lạnh không? Không, cái này không có trụng nước lạnh. Ủa? Cái này trụng nó sôi không à? Dạ. Có loại mì để trụng nước lạnh nữa. Ủa vậy hả chị? Đúng rồi. Ủa em tưởng nó chung một loại chứ. Nó có mấy loại lận á. À. Nó có loại mì trụng nước lạnh, nó nóng. Dạ. Rồi có loại mì ủ. Cá. Vậy là giá là bình thường là thấp nhất là 40.000 đúng không chị? Đồng giá là 40 Đồng giá là 40 là vừa cá vừa cật. Còn ai ăn riêng thì cũng 40.000. Đúng rồi. Anh chén là 30. Anh chén là 30. Chén đồ ăn thêm đúng không chị? Đúng rồi. Chén đồ ăn thêm là 30. Đó. Rồi cái này Cật. cặp ha. Trụng thêm lần nữa. Cái này lúc mà mình làm á trụng sẵn rồi trụng qua cái nước lèo cái này. Trụng thêm nước lèo nữa. Hay. 40.000. Đúng rồi. 40. Này để chị múc nước lèo vô nè. Ừ. 40. Này 40, còn đồng giá thêm nếu mà chén á, thì là 30. Dạ. Đó. Rồi vậy chị làm cho em một cái tô cật cá bình thường. Rồi. Với lại một chén thêm cật cá. Và một chén xương thêm. Xương thêm cũng bán 30 hả chị? Xương thêm 30 luôn. Dạ. Một tô bình thường là 40, còn ăn thêm là 30. Dạ, rồi. Trụng luôn. Thấy không? Đứng này nước nó phải sôi vậy đó. Không, nó không sôi không được. Mới mệt với bạn. Xong rồi qua thêm một cái lớp nước lèo nữa. Qua nước lèo. Ở đây thì mọi người thể thấy là chị trụng rất là kỹ. Nó... Đây chị trụng kỹ ghê.
leo. Rồi, ăn thêm. Ăn Cái thêm này 30 ngàn. cũng vậy, cũng 30. Rồi. Rồi. Đơn thêm thì chị cho em một miếng hành phi cải thảo vô nha. Cái hành phi à? Đó mình cho sau. Dạ dạ. Cái này em xin thêm. Đó. Rồi, lựa em cục nào có sụn có thịt á. Này. Dạo này em lên ký quá, em bớt mỡ thôi. Nè, 30.000 một tô luôn. Cái này cũng 30 luôn. Dạ. Ồ, 33 cục hả chị? Đúng chưa? Rồi. Ok. Thì bây giờ mình sẽ trụng lại cho nó nóng á. Rồi. Này cái Dạ. Bây giờ chị mới bán cái món này là khoảng được mấy tuần rồi chị? bán được 2 tuần. 2 tuần. Ok. Này bạn có xin gì nữa không bạn? Cho em miếng tóp mỡ vô. Chút cho tính tiền thêm. Tí. Rồi. Tiêu. Tiêu ha. Rồi ok. Rồi. Ok. Thì những ai mà chưa xem cái clip hủ tiếu bò viên á thì mọi người có thể xem lại cái clip đó. Ăn cũng rất là ok. Giá thì cũng ở đây thì ở trong hẻm, với là cái món hủ tiếu như những món đồ người Hoa thì giá sẽ hơi nhỉnh hơn. Ở khu quận 3 thì mình thấy là có nhiều người là muốn tìm món ăn Hoa mà hơi khó kiếm, thì hy vọng là một địa điểm này vừa sáng vừa chiều chúng ta thích món nào chúng ta có thể đến thưởng thức thử. Thì không gian trong đây nói chung là rất là yên tĩnh mát mẻ, đồ đạc trên bàn cũng rất là sạch sẽ. Đây bây giờ mình hồi nãy là mình có kêu thêm một cái chén thịt nạc cũng 30 ngàn. Thì mình thấy là chị ở đây hơi nhược điểm một tí xíu là chị bán nó kiểu nó hơi lắt nhắt một tí xíu đó, bởi vì nhiều khi không có giao tiếp á, với chị cũng không có quen quay á, mình cũng không có nhớ luôn, cái là có thêm cái này nữa. Mọi người muốn ăn 3 cái 40 ngàn vẫn được nha mọi người. Đó, đây là chén 30 ngàn, còn đây là 40 ngàn. Mì cật cá 30 ngàn cho một tô xương, và các loại nước chấm cật cá đặc biệt, mắm và tóp mỡ. Rồi, Gia Phú xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức mì cật nước hẻm. Ok, nước lèo nha. Nó ngọt xương luôn á mọi người, ngọt xương thơm luôn ở trong cái vùng miệng mình luôn á. Khoan. Hình như là và trong cái nước này nè nó sẽ ngọt vừa thơm của cái xương và cái mùi thơm của sợi mì trứng, và trong cái hậu mình luôn cảm nhận trong cái nước lèo này thì chỉ có sử dụng tôm khô đó, mà hồi nãy trong nước lèo không có thấy, nhưng mà thường là đa phần hủ tiếu người Hoa là bao giờ họ cũng có sử dụng tôm khô mọi người, chắc là chị giấu á. Rồi giờ là tới nước mắm. Thanh quá ha. Mắm hình thành nó cái vị nó mặn mặn chua chua một ít, vị ngọt cũng có, tất chung là ba cái loại ít thôi. Giờ mình có thêm đi, thêm tí xíu này cho thêm cái độ mặn, tương, ít giấm. Mình nghĩ chắc là trong đây cũng có rồi đó mà nó thêm thôi. Một điều đặc biệt là ở đây không có sa tế nha mọi người. Đây không sa tế. Rồi, là một miếng mì. Rồi. Mì Phú thấy là khoảng 1,5 á. Sẽ mì được nở đều ra nè.
Tuy không có trụng ở nước lạnh, chị trụng nước sôi cũng khá là kỹ. Nhưng sợi mì á, nó vẫn, mặc dù vậy sợi mì nó vẫn còn cái độ giòn, nó vẫn có cái độ giòn mọi người. Đây hơi xe sót không có sa tế ha. Sa tế bỏ vô thì cái tô thì nó sẽ màu lên. Mình mới bỏ thêm một tí nước mắm giấm tương. Mình để mấy miếng thịt vô lên nha. Đây, chén ăn thêm, bỏ thịt lên cho nó đây, cho nó ăn cho nó đầy đủ. Rồi lụm luôn. Cái sốt thịt nó đàn hồi đảo mà. Cá. Nó tan. Cá không bị tanh, vẫn còn chất ngọt thịt từ cá. Thực ra là cái nước chấm này nó lạ lạ một chút xíu, là nó có vị một chút nước mắm luôn. Ăn nó lạ, chứ mình thấy nó cũng khá giống vừa tương và vừa giấm pha chung với nhau. Mọi người đừng quên công thức nha. Xanh là tương, đỏ là giấm. Xanh tương đỏ giấm. Cực thành phần chủ đạo ngày hôm nay của chúng ta. Cái mùi nó giờ chỉ là mùi những sợi mì trứng bám vô. Không mùi. Cật ở đây thì ăn cái độ ngậy nó nhiều. Độ ngậy của cái cật đó nha, không phải là cái mùi ngậy nha mọi người. Béo béo bùi bùi, sạch, không có mùi. Rồi có 2 miếng cật à, nó trụng rồi nó teo vậy đó. Giòn. Hơi nhược điểm cho ở quán của chị nếu mà chị coi lại clip này, tức là có thể buổi sáng nay là không có rau nhiều, tức là một cái tô này chỉ có hẹ đó vậy thôi, hẹ và hành lá rồi thôi, không có giá hay cái gì hết. Nếu được thì chắc là mọi người đến đây mọi người chắc là xin thêm trụng giá chắc ok. Rồi hết đồ ăn rồi đó bạn, giờ bỏ thêm đồ ăn vô nè, bỏ thêm đồ ăn vô nha. Đó, 40.000 cho một tô ăn vừa đủ buổi sáng, ấm lòng người chiến sĩ. Cho mình gợi ý chị á, lấy thêm cái loại mì mà trụng với nước lạnh á, nó sẽ giòn, nó dai dai hơn. Cái này vẫn giòn vẫn dai. Chủ đạo là cật, mình ăn cật nhiều chứ. Ăn gì bổ nấy mà. Rồi, tới cái thằng này. Rồi tóc mỡ xin thêm nha. Làm miếng tóc mỡ cho nó béo béo á. Giòn, hơi cứng cứng. Lên cục nào bạn? Cục nào bạn thấy ngon các bạn? Đây đi, nó bự. Chan miếng nước lên. Mềm. Thịt nó rời đúng không? Nè, để đẩy. Đó.
bứt cái đó ra. Dùng răng Đưa lên xíu. với thức ăn mà nó sụng với lời lời ngay giòn giòn. Cái này là hơi vượt chỉ tiêu buổi sáng mọi người. Quay mà phải ăn nhiều nhiều. Ok, xong rồi mọi người ơi. Thì ở đây có bán qua các app GrabFood, NowFood, ShopeeFood và Paymin. Bây giờ mình mới phát hiện một cái vụ Paymin, tức là Paymin á, khi mọi người search á, tức là ở gần cái khu vực đó thì mọi người search mới ra cái quán nha. Nhiều khi mọi người ở xa quá, mọi người search hoài cho Paymin mà mình muốn kiếm khuyến mãi nhưng mà nó ở xa mình không có mà mua được. Đó, mình mới đúc kết được sau nhiều lần đặt qua app. Rồi, thì quán là 1122, mọi người hãy search ở trên app. Sáng bán hủ tiếu mì cá cật, chiều là hủ tiếu bò viên. Đó, thì nói chung là hương vị ở đây là chị nấu theo kiểu hoa. Và buổi sáng ở quận 3 ai thích cái hương vị hoa có thể ghé đây thử. Đặc biệt là xe hơi không vô được đường này nha mọi người. Thì nãy giờ những cái nhược điểm như Phú nói á, thì là mình sẽ nói quán để xem quán có thêm cái nào không. Khi mọi người đến trải nghiệm có gì khác thì mọi người comment ở phía dưới nữa nha. Nó hơi đơn điệu một tí xíu về thiếu ra hay là sa tế. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.